Chào mừng tất cả quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Mass Talk Live giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty chứng khoán Mira Asset Việt Nam. Đây là chương trình nhằm cung cấp cho quý nhà đầu tư nhiều thông tin kinh tế quan trọng trong và ngoài nước, kể từ đó đưa ra chiến lược giao dịch trong tuần này. Và tôi là Trúc Linh, chuyên viên tư vấn. Đồng hành với Trúc Linh ngày hôm nay đó là anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Mira Asset Việt Nam ạ. Dạ, em chào anh Tuấn ạ. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ, trước khi đến với diễn biến của thị trường chứng khoán Việt Nam thì nhờ anh Thanh Tuấn điểm qua sơ lược về thị trường chứng khoán, các thị trường chứng khoán trọng điểm trên thế giới, đặc biệt là trong giai đoạn mà nhiều nhà đầu tư lo ngại về chiến tranh thương mại trước hành động áp thuế và trả đũa áp thuế của các nước Mỹ, Canada, Mexico và Trung Quốc ạ. Cảm ơn câu hỏi của Linh. Thì trong tuần rồi chúng ta thấy là về phía Mỹ họ bắt đầu áp dụng những cái chính sách về thuế quan rồi, như câu chuyện là họ bắt đầu áp thuế lên Mexico và Canada. Thì câu chuyện này chúng ta từng đề cập vào tuần trước, tức là chúng ta có giai đoạn tầm 30 ngày để mà phía Mỹ họ đánh giá lại các yếu tố về câu chuyện là những cái nỗ lực của Mexico và Canada trong việc giải quyết các vấn đề về biên giới. Nhưng mà trong vòng 30 ngày này thì cái nỗ lực của cả hai quốc gia đấy đều không thỏa mãn được cái yêu cầu của bên phía Mỹ, thành ra là Mỹ tiếp tục áp thuế đến hai quốc gia này. Nhưng mà xét về cái câu chuyện về thị trường á, thì tôi nghĩ đâu đó những cái đánh giá của nhà đầu tư nó sẽ có phần nó phân hóa rất nhiều đi. Chúng ta thấy là trong tuần rồi chúng ta có Mỹ là giảm khá là mạnh, khoảng tầm 3,1%, Canada giảm khoảng tầm 2,5%. Nhưng trên thực tế thì các quốc gia lân cận mà chúng ta đã từng nghĩ là có những cái nó ảnh hưởng nó lớn hơn, như về phía Mexico hay Trung Quốc đều gần như không có những cái ảnh hưởng đáng kể. Thì để mà diễn giải lại cái câu chuyện là tại sao Mỹ giảm này, Canada giảm này, còn Mexico và Trung Quốc đã phần là tăng điểm, thì sẽ phân hóa hơn một xíu ở câu chuyện về những cái động lực kinh tế đằng sau. Thì trong tuần này chúng ta có một cái thông tin khá là quan trọng một câu chuyện là Canada. Thì đối với Canada thì họ có những cái động lực kinh tế họ bắt đầu nó suy yếu rồi, các hoạt động tuyển dụng nó bắt đầu yếu đi rồi. Thì cơ bản là về phía Canada họ bắt đầu họ đi vào thương chiến á, ảnh hưởng họ sẽ lớn hơn, áp lực về mặt các lãi suất sẽ lớn hơn. Và phía Mỹ, đối với Mỹ thì thương chiến khi bắt đầu á, họ sẽ quốc gia chịu ảnh hưởng đầu tiên, và cái ảnh hưởng đầu tiên này đến từ câu chuyện là người dân Mỹ, kể cả về mặt doanh nghiệp hay là về người dân tiêu dùng bình thường thôi, thì tất cả các mặt hàng họ mua sắm hàng ngày đều sẽ bị tăng giá. Thì trong một cái nghiên cứu khảo sát bởi phía Mỹ luôn về vào năm tầm 2020-2021, họ đưa một cái khảo sát rằng, đúng không phải khảo sát mà là một nghiên cứu rằng ảnh hưởng của thuế quan trong thương chiến lần 1, thì khi mà việc mà Mỹ nâng thuế quan nhập khẩu đối với một số mặt hàng á, thì đồng thời sẽ làm nâng một cái mặt bằng giá mới cho với các mặt hàng gọi là bán trong nội địa. Thì này là để nhanh vấn đề về lạm phát hơn. Trong lần chương chiến lần thứ hai á, thì Tuấn có đọc một cái báo cáo khá là hay đến từ một vị tiến sĩ đến từ phía của học Harvard là ông Stephen Miran. Thì ông ấy đề cập một câu chuyện rằng thuế quan hiện tại đối với phía là cái nhìn của ông Trump thôi, thì thuế quan hiện tại đang đóng vai trò là một cái công cụ mang tính đàm phán, một cái đòn bẩy trong việc đàm phán về thương mại. Đàm phán thương mại ở đây là cá nhân đúng là Mỹ họ có những cái bất công, họ thấy mà họ bị bất công trong công việc là thương mại thế giới. Họ bán hàng cho quốc gia đó thì quốc gia đó họ lại chặt thuế cao hơn là thuế mà mình đã áp cho họ. Thì cái bất công này khiến cho Mỹ muốn tập trung một câu chuyện rằng Mỹ không còn muốn là một quốc gia mạnh về tiêu dùng nữa. Họ muốn là bản thân họ có những cái lợi thế riêng vào chuyện sản xuất. Thì nhưng mà chuyện này trong ngắn hạn ít nhất là sẽ mang lại lạm phát này, nó mang lại những cái sự phân mảnh trong hoạt động như toàn cầu. Thành ra chúng ta thấy là phản ứng của giới nhà đầu tư trên toàn cầu nó khá là rõ ở đây. Chúng ta thấy là ok, Mỹ là ông chịu ảnh hưởng lớn nhất, ông sẽ phải giảm đầu tiên. Còn Trung Quốc thì nó sẽ là câu chuyện hoàn toàn khác đi. Trung Quốc là trong tuần rồi họ có một cái sự kiện khá là lớn, đó là một sự kiện diễn ra hàng năm mang tên là sự kiện họp lưỡng hội. Lưỡng hội ở đây là chúng ta có hai sự kiện chính. Thì chúng ta sự kiện đầu tiên thì nó mang tính về mặt chính trị thôi. Cái thứ hai là kỳ họp của Quốc hội. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy là về phía Trung Quốc họ sẽ đang gọi là thảo luận với nhau về rất nhiều vấn đề. Vấn đề hiện tại đang có hai vấn đề lớn. Thứ nhất là câu chuyện là làm sao để Trung Quốc vực dậy được nền kinh tế đang bị rất nhiều cái khó khăn, thách thức về tăng trưởng, chủ yếu đến từ nhóm bất động sản là chịu ảnh hưởng này. Thứ hai là câu chuyện là làm sao họ phát triển nhóm công nghệ để mà tạo ra một cái thế gọi là đối nghịch với phía Mỹ, đặc biệt trong câu chuyện về AI. Thì trong tuần rồi có rất nhiều cái thông điệp mới được đưa ra, bao gồm là câu chuyện là chính phủ cam kết là sẽ mở rộng các gói về kích cầu này, tiếp tục là nới lỏng về tiền tệ này, giảm lãi suất cho điều hành này. Thì tất cả những yếu tố này mặc dù chúng ta được từng thấy trong những cái biên bản họp vào tháng 12 2024, nhưng mà tại kỳ họp vừa rồi, kỳ họp trong tuần rồi á, nó được hiện thực hóa
và chúng ta sẽ thấy những cái hành động nó thực tiễn hơn đến về phía Trung Quốc trong năm nay. Dạ, anh Tuấn vừa điểm qua thị trường chứng khoán của một vài nước trọng điểm thì cho thấy là chưa có sự hiệu ứng lan tỏa giữa các thị trường chứng khoán. Hiện tại là chỉ có Mỹ và Canada là đang bị ảnh hưởng giảm điểm có vẻ là trầm trọng hơn. Thì trở lại với diễn biến của thị trường chứng khoán Việt Nam trong tuần qua thì đó là một thông tin tích cực khi là kết tuần ở vẫn ở mốc trên 1.300, cụ thể là 1.326 điểm. Đây là tuần mà tăng điểm thứ 7 liên tiếp anh Tuấn. Và theo Trúc Linh coi lại thì đây cũng là tuần mà gần 3 năm nay thị trường chinh phục được mốc 1.300 điểm kể từ tháng 5 năm 2022. Thì cho thấy là tín hiệu của thị trường đang rất là tích cực và dòng tiền hiện tại là đang đổ vào thị trường cũng trên mức trung bình 20 tuần. Và vậy thì sắp tới là liệu là thị trường có tiếp tục đà tăng nữa hay không, và tuần rồi thì động lực của thị trường tăng nhờ vào nhóm ngành nào vậy anh Tuấn? Cảm ơn câu hỏi của Linh. Thì chúng ta thấy là đúng là VN chúng ta duy trì được đà tăng khoảng tầm 7 tuần gần nhất. Và đà tăng của Việt Nam chắc là gọi là kịch trần luôn. Đó là tại vì chúng ta nhìn xung quanh những cái gì trong châu Á là Thái Lan, Nhật Bản, Hàn Quốc, kể cả là Malaysia, Indo, Philippines, những thị trường này họ vẫn duy trì được đà tăng đi, nhưng mà đà tăng họ không ổn định như Việt Nam. Việt Nam chúng ta đà tăng kéo dài từ tháng 11 rồi, tháng 11 kéo dài tháng 12, tháng 1, tháng 2. Đến bây giờ thì đà tăng vẫn là được duy trì khá là tốt. Động lực trong tuần qua thì đâu đó là sẽ phải là đến từ hai ông lớn của thị trường Việt Nam đi, đó là ngân hàng và bất động sản. Nhưng mà câu chuyện sẽ khác nhau một xíu. Ở những tuần như 2-3 tuần trước đó, Tuấn đề cập đến câu chuyện rằng chúng ta có một cái sự dịch chuyển mặt dòng tiền, đó là chúng ta sẽ thấy là thị trường là giảm bớt cái sự phụ thuộc vào những ngân hàng đi và chuyển dần vào một số ngành nó có những cái triển vọng tăng trưởng lớn hơn, như là về thép này, chứng khoán này, bán lẻ này, bảo hiểm này, hoặc là một số nhóm ngành như về xây dựng này. Thì câu chuyện nó sẽ tích cực hơn, định giá cũng hấp dẫn hơn, và những cái phía này đều những cái phía chưa có biến động lớn, hiệu suất giao dịch khá là kém trong ít nhất là nửa cuối 2024. Thành ra cái đà tăng của chung thị trường và những nhóm ngành này sẽ tốt hơn. Nhưng mà trong tuần rồi thì đà tăng chủ yếu đến từ hai ông lớn thôi. Ngân hàng ở đây chúng ta có là dòng tiền tiếp tục đổ vào những cái cổ phiếu, những cái ngân hàng có sức mạnh tài chính tốt này, có triển vọng tốt này. Thì đây chúng ta có là Techcombank này, VPBank, CTG đều tăng về mức đỉnh mới rồi. Vietcombank đã tăng tuần qua khá là tốt. Nhưng xét về phía của bất động sản, tôi nghĩ là sẽ thú vị hơn đối với nhà tư nói chung. Tại vì bất động sản ở đây là trước đó chúng ta thấy sóng của bất động sản, nhưng mà sóng ở đây nằm ở những cổ phiếu nó mang tính vốn hóa tầm vừa và nhỏ thôi. Chúng ta trước đó là có CEO này, DIG này, Phát Đạt này, Novaland này, hoặc là Khang Điền này. Thì trong tuần rồi thì cái đà tăng lớn nhất của nhóm bất động sản là đến từ ba ông lớn, đó là họ nhà Vin thôi, Vingroup này, Vinhome này, hoặc là Vincom Retail này. Thì ba ông này đều có chung một câu chuyện rằng đó một cái hai tin tức rất là tích cực đến từ phía Vingroup. Đó là thứ nhất là họ đưa ra động thái là họ sẽ niêm yết của Vinpearl, mà còn phía là VPL. Với yếu tố thứ hai là câu chuyện rằng họ bắt đầu và dự kiến sẽ triển khai dự án khu đô thị lấn biển ở Cần Giờ với tổng vốn đầu tư khoảng tầm 9 tỷ đô. Thì hai yếu tố này sẽ là một cái đường, Tuấn nghĩ thôi, là những cái động lực gọi là chủ yếu về câu chuyện là Vinhome họ có một cái động lực tăng mới rồi, bên ngoài những yếu tố là về thị trường. Tiếp thêm câu chuyện về nhóm ngành bứt phá, giúp cho thị trường bứt phá vào tuần vừa rồi thì thông tin tích cực từ thị trường, em nghĩ một thông tin nữa là thông tin về tiền tệ, khi mà ngân hàng nhà nước đã thông báo ngừng phát hành tín phiếu trong tuần rồi là ngày 5 tháng 3. Sau một cái khoảng thời gian mà sử dụng công cụ này để điều tiết thanh khoản của thị trường, và động thái này kỳ vọng vào việc là sẽ hạ lãi suất thị trường trong tuần tới, trong thời gian tới, ổn định về thanh khoản của ngân hàng và thúc đẩy phát triển kinh tế. Và sau cái động thái này thì em có quan sát thêm là mặt bằng lãi suất ngân hàng thì giảm khá mạnh và lãi suất qua đêm chỉ quanh 4% thôi, và từ đó phát ra tín hiệu đà tăng của thị trường trong tuần vừa qua của nhóm cổ phiếu ngân hàng và chứng khoán. Còn đối với diễn biến của các nhóm nhà đầu tư trong tuần rồi như thế nào vậy anh Tuấn? Trong tuần rồi chúng ta thấy là nhóm nhà đầu tư gọi là cá nhân trong nước vẫn là những cái động lực tăng chính của thị trường. Thì chúng ta thấy là nhóm này mua ròng khoảng tầm 2,2 nghìn tỷ và cân bằng lại cái lực bán ròng đến từ nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước này.
là khoảng tầm 1,4 nghìn tỷ, hay là phía khối ngoại khoảng tầm 800 tỷ. Thì xét về diễn biến dịch gọi là chi tiết của hai nhóm về cuối á, nhất chúng ta có tự doanh là bán ròng 322 tỷ này, nhưng mà phần lớn giá trị bán ròng của họ đến từ những cổ phiếu ngân hàng. Đi chúng ta có là bán ròng đối với Sacombank, Techcombank hay là về MBBank hoặc là Vietinbank. Và nhưng mà giá trị là không đáng kể lắm. Xét về khối ngoại thì giá trị bán ròng của khối ngoại vẫn đang duy trì, nhưng mà ở cái mức là 800 tỷ thì tôi nghĩ là khá là nhỏ. Nhỏ ở đây chúng ta thấy là phần lớn những áp lực bán ròng của khối ngoại đến từ một số cổ phiếu thôi. Nhưng chúng ta có TPBank này, khoảng tầm hơn 600 tỷ, rồi FPT, Nam Long, GMDF, Vietcombank. Nhưng mà trong khi là ở một cái chiều ngược lại chúng ta thấy cái sự giải ngân nhất định rồi. Trong một cái báo cáo chiến lược gần đây mà Tuấn Cho Việt đưa lên trên mạng ấy, thì nó có một cái đoạn là khối ngoại trong tháng 3 tuy rằng họ bán ròng khoảng tầm 9,5 nghìn tỷ trong tháng 3, một con số khá là lớn, nhưng mà cái điểm sáng của tháng 3 của khối ngoại là họ bắt đầu giải ngân lại rồi. Nhưng mà giải ngân ở đây họ như vào nhóm xây dựng, một nhóm ngành khá là lạ đúng không ạ? Trong khi họ bán ròng như là trên 20 nhóm ngành gì đấy họ bán ròng như toàn bộ luôn, nhưng mà họ chỉ mua ròng khoảng tầm hơn 500 tỷ đối với nhóm xây dựng, là một tín hiệu khá là tốt. Và trong tuần rồi thấy là khối ngoại mới mua ròng một số cổ phiếu khá là lớn như cái di động này, họ mua ròng hơn 400 tỷ, rồi một số cổ phiếu khác là Vinhome này, Bản Việt này hoặc là Hòa Phát. Thì nhìn chung là cái lực bán ròng của khối ngoại đã giảm khá là đáng kể rồi so với gì chúng ta thấy trong tháng 3. Nhắc tới câu chuyện về tháng 2. Nhắc tới câu chuyện về khối ngoại tiếp tục bán ròng thì em để ý tới tỷ giá hiện tại. Vâng. Trong tuần rồi thì sức mạnh đồng đô DXY giảm về dưới mốc 105 điểm, nhưng mà em lại thắc mắc thêm một cái là sức mạnh đồng đô giảm, nhưng mà quan sát tỷ giá của Việt Nam sáng nay em cập nhật vào ngày 10 tháng 3 thì vẫn quanh là 24.700 đồng. Sức mạnh đồng đô giảm mà tỷ giá nó không giảm, lý do tại sao vậy anh Tuấn? Tôi nghĩ là một câu hỏi mà cá nhân Tuấn nhận được khá nhiều, ít nhất là trong vòng từ năm 2022 đến hiện tại, và chắc là mình đã đề cập đến câu chuyện này trong cái số livestream này đấy rồi, nhưng mà mình sẽ nói lại thì mình sẽ tách ra làm hai yếu tố. Yếu tố đầu tiên là câu chuyện là tại sao DXY giảm. Trong một cái báo cáo mà lúc ở đầu buổi livestream nó có đề cập đến câu chuyện là một cái báo cáo đến từ ông Stephen Miran đó, một cái vị tiến sĩ về kinh tế học tại Đại học Harvard. Thì ông đề cập đến câu chuyện rằng để mà kích thích được dòng vốn để mà di chuyển nhà máy sản xuất về phía Mỹ, cái yếu tố đầu tiên chúng ta cần phải làm đó là chúng ta phải giảm giá trị của đồng đô xuống. Theo một cái khảo sát được làm bởi ông Stephen Miran, thì ông cho rằng đồng đô đang bị gọi là định giá quá cao so với giá trị thật, khoảng tập từ 20-25%. Thì để mà các nhà sản xuất nói chung họ có những cái động lực, họ có những cái lợi nhất định khi mà họ di chuyển nhà máy về Mỹ á, ngoài chuyện về thói quen nha, họ phải thấy là cái chi phí không phải hợp lý. Chi phí ở đây chi phí về việc là giá trị đồng đô này, hoặc là chi phí một cái chi phí lớn hơn, gần hơn, dễ hiểu hơn, chi phí về nhân công. Chi phí nhân công mà bị khá là cao, nhưng chúng ta so sánh với những quốc gia mà các nhà máy các doanh nghiệp về của Mỹ á, mà đi đặt nhà máy á, thì chúng ta so sánh là Ấn Độ này, Việt Nam này, Trung Quốc này. Không đâu sai chúng ta thấy Foxconn. Tại sao chúng ta thấy Foxconn chọn Việt Nam? Tại vì chi phí chúng ta hợp lý, về mặt hạ tầng chúng ta làm được, chúng ta có chất lượng nhân công tốt. Nhưng mà so sánh với Mỹ á, Mỹ họ có những cái đó, nhưng mà chi phí nhân công họ quá lớn, thành ra là nếu đặt nhà máy tại Mỹ thì nó sẽ có lợi ích. Thứ nhất là về chính sách là chủ yếu thôi, còn về mặt kinh doanh thì lại không hợp lý lắm. Thành ra là để mà thật sự đáp ứng được cái nguyện vọng của ông Trump về việc là ok chúng ta sẽ dịch chuyển tất cả nhà máy về Mỹ, tăng các số lượng việc làm và sản xuất ở Mỹ, thì thứ nhất ta cần làm là giảm giá trị đồng đô. Điều này nó khá là trái ngược với gì chúng ta thấy trong những cái bài phát biểu của ông Trump. Tức là trước kỳ bầu cử chúng ta thấy Trump là luôn luôn ủng hộ rằng nước Mỹ là phải mạnh mẽ. Chúng ta phải thấy là đồng đô la phải mạnh mẽ, tại vì đồng đô la là thể hiện cái bộ mặt của nước Mỹ. Nhưng mà trên thực tế từ ngày mà ông Trump bắt đầu nhậm chức đến nay, là từ ngày 20 tháng 1 á, chúng ta thấy là đồng đô la giảm khá là nhiều rồi. Từ ngày 20 tháng 1 đến nay giảm đến tầm 3. chưa tính ngày 6, ngày 7 vừa rồi á, thì giảm gần hơn 4% rồi. Thêm một mức giảm hơn 3,5% của tuần rồi nữa, thì mức giảm là khá là lớn đó. Và nó hoàn toàn trái ngược với gì mà ông đã từng cam kết trước đó. Thì tôi nghĩ cái ông nói và cái ông làm là hai cái khác nhau, và chúng ta sẽ không cần phải bận tâm quá nhiều về đó, tại vì vô hình chung vàng DXY giảm là tín hiệu tốt cho thị trường.
và nó làm tăng sức hút của các mặt hàng đến từ phía của Mỹ khi mà xuất khẩu sang các quốc gia khác. Còn câu chuyện thứ hai mà như Linh có hỏi là ok bây giờ this why giảm, tại sao tỷ giá chúng ta không giảm? Thì để mà hiểu rõ hơn tại sao nó sẽ hiểu cái là tỷ giá chúng ta được hình thành bởi thứ nhất là về lãi suất, về mặt chênh lệch lãi suất này. Chênh lệch lãi suất là chúng ta có lãi suất của Mỹ hiện vẫn đang hiện đã cắt giảm được 3 lần rồi, đâu đó khoảng tầm 2%, nhưng mà nó vẫn cao, phải là 1%, 0,5, 0,25 và 0,25 1%. Thì sau 3 lần này lãi suất của họ vẫn cao và cao hơn phía Việt Nam. Thành ra chúng ta thấy được cái sự chênh lệch lãi suất Việt Nam và Mỹ vẫn đang ở những gì mức âm và như đã không đáng kể cho lắm. Chúng ta thấy những cái hợp đồng về swap thì chúng ta duy trì ở mức là gần không thôi, có âm có dư nhưng mà quanh không, chưa có mức đáng kể lắm. Nếu chúng ta thực sự muốn cái sự tỷ giá nó hạ nhiệt đáng kể hơn đó, chúng ta kỳ vọng là ok bây giờ Mỹ họ phải cần là hạ suất thêm 2 lần nữa, và 2 lần này nó sẽ duy trì tầm tháng 6 tháng 9 gì đấy trong năm nay. Và hành trình này từ đây đến đó sẽ còn khá là dài. Tỷ giá chúng ta mặc dù không tăng ở hiện tại nhưng mà cũng sẽ khó lại giảm, tại vì về câu chuyện lãi suất. Lúc nãy Linh có chia sẻ một câu khá là hay, đó câu chuyện là chúng ta thấy là ngân hàng nhà nước Việt Nam đã ngừng phát hành tín phiếu rồi, và ngừng phát hành từ ngày 4. Và hiện tại chúng ta thấy là động thái chủ yếu đến từ phía ngân hàng nhà nước là họ đang hỗ trợ thanh khoản cho hệ thống mà thôi, thông qua cái hợp đồng mua lại đảo ngược RRP. Thì để mà diễn giải lại câu chuyện này á, thì Tuấn sẽ nghĩ một yếu tố khá là hay, đó là hiện tại chúng ta thấy là về phía ngân hàng nhà nước họ khá là tự tin trong câu chuyện là kiểm soát tỷ giá ở hiện tại. Chúng ta có cái hoạt động về FDI tốt này, số xuất khẩu chúng ta vẫn đang rất ổn định. Rồi chúng ta có Fed họ hạ lãi suất rồi, gần như chắc chắn họ sẽ hạ lãi suất. Tại vì chúng ta thấy là kinh tế Mỹ hiện tại đang yếu dần đi so với 2024. Rồi lạm phát cũng đang gọi là có phần hạ nhiệt rồi. Kể cả về lạm phát về mặt là tiêu đề này, hoặc là lạm phát về mặt cơ bản, bỏ qua cái yếu tố nó biến động lớn như là về thực phẩm hay là về dầu khí, thì tất cả yếu tố này đều ủng hộ cho cái việc là Fed họ sẽ hạ lãi suất. Còn thương chiến có mang lạm phát hay không thì đó câu chuyện nó dài hạn hơn, nó sẽ làm cho Fed họ có phần họ thận trọng hơn thôi, nhưng mà chắc chắn họ sẽ phải hạ lãi suất để mà giảm mặt bằng lãi suất chung, để mà củng cố là câu chuyện tăng trưởng cho Mỹ trong 2025. Cảm ơn những cái chia sẻ và lời giải thích rất là sát sao mà anh Tuấn mang đến cho quý nhà đầu tư. Và một cái câu hỏi mà anh Tuấn tiêu đề mà anh Tuấn mang đến cho chúng ta ngày hôm nay là liệu đà tăng còn tiếp diễn hay không? Thì trong khi là thị trường tính tới thì điểm hiện tại là đã là 7 tuần tăng liên tiếp rồi, cũng như là những cái diễn biến của thị trường trên toàn cầu như vậy, thì hiện tại hành động của nhà đầu tư nên làm gì trong giai đoạn sắp tới, và xoay quanh thị trường chứng khoán Việt Nam có câu chuyện nào liên quan không anh? Thực ra với đà tăng kéo dài khoảng tầm 7 tuần thì cá nhân Tuấn sẽ khá là thận trọng. Mình sẽ hạn chế mình giải ngân ở những vùng giá cao, đặc biệt là một số cổ phiếu ngân hàng Tuấn thấy là có khá nhiều cổ phiếu đang nằm ở vùng đỉnh lịch sử rồi. Để mà mua thì chúng ta sẽ cần những câu chuyện nó thuyết phục hơn. Thuyết phục ở đây là ở chất đó, riêng đối với tháng 3 đi, Tuấn sẽ liệt kê ra 3 yếu tố đầu tiên mà nhà đầu tư cần phải theo dõi. Thứ nhất là câu chuyện về đánh giá ngân hàng thị trường theo FTSE Russell. Thì đối với FTSE Russell thì Tuấn vẫn nghĩ rằng thị trường mình vẫn đang làm rất tốt. Tốt ở đây là làm tốt về câu chuyện là cái cách pháp lý. Chúng ta có thông tư 68/2024 của Bộ Tài chính, và là dưới những vấn đề về là giao dịch không cần phải ký quỹ trước bằng tiền, là dành riêng cho nhóm khối ngoại thôi. Thì nếu mà chúng ta liệt kê nhóm đó vào những cái tiêu chí rồi á, thì chúng ta đáp ứng khoảng tầm được 8 yếu tố rồi, 8 trên 9 cái điều kiện nâng hạng của FTSE rồi. Yếu tố cuối cùng đến được câu chuyện là xử lý giao dịch thất bại. Thì chúng ta có là chúng ta đang có hình thành nghị định, đúng hơn là sửa đổi nghị định 155 để hình thành cơ chế bù trừ trung tâm để mà đáp ứng là câu chuyện là xử lý giao dịch thất bại. Thì tính từ tháng 11 đến nay chúng ta có những giao dịch thất bại đầu tiên rồi. Nhưng mà theo như Tuấn thấy thì cái quá trình mà xử lý như thất bại này và thực sự để được FTSE đánh giá là hiệu quả thì đó chúng ta sẽ còn khoảng tầm 6 tháng đến 9 tháng. Chúng ta có nhiều giao dịch hơn, chúng ta đánh giá là ok chúng ta xử lý được bao nhiêu trong đó. Có cái ngưỡng tỷ lệ ở đấy nhất định mà với được cái ngưỡng này thì Tuấn nghĩ tháng 3 chúng ta sẽ có được một sự khích lệ nhất định thôi đến từ phía FTSE. Nhưng mà cái việc mình nâng hạng chính thức sẽ là vào tháng 9 2025. Và đó là nghĩ là một cái mục tiêu nó khả quan nhất rồi. Yếu tố thứ hai là câu chuyện mà chúng ta sẽ thấy là
tháng 3 là chúng ta sẽ bước vào cái mùa là mùa AGM, đó là mùa đại hội đại hội cổ đông. Vâng. Trong đây tôi nghĩ là một câu chuyện khá là hay là chúng ta sẽ thấy là các doanh nghiệp họ niêm yết họ sẽ có một cái tần suất là họ đưa mục tiêu khá là thận trọng về mặt lợi nhuận, đặc biệt trong những năm khó khăn. Thì 2024, 2025 vẫn là những năm khó của thị trường, của kinh tế nói chung trên toàn cầu. Thì có một cái thông số mà chúng ta sẽ phải không phải gọi là một thông số chúng ta sẽ gọi là thận trọng được. Đó câu chuyện là cái tỷ lệ hoàn thành mục tiêu lợi nhuận đề ra của toàn thể thị trường chung á, tại Vini á, nó nằm ở mức là 103%. Tức là nếu doanh nghiệp họ đặt ra mục tiêu đấy, gần như chắc chắn là doanh nghiệp họ sẽ đạt được. Và cái mức này khá ổn định, đặc biệt với nhóm ngân hàng. Ngân hàng ở đây họ duy trì mức bình quân ở tầm 101%. Dạ. Chúng ta loại trừ một số ngành nó mang tính biến động lớn, thì chúng ta loại trừ nhóm bán lẻ hoặc là dầu khí. Hai nhóm này khá là biến động so với thị trường chung. Tối cuối cùng sẽ là câu chuyện là thương chiến có ảnh hưởng ở Việt Nam hay không. Đúng rồi. Thì ở những số trước đó tôi đã đề cập đến thương chiến rồi, nhưng mà ở số lần này mình sẽ tiếp cận nó sẽ hơi khác một xíu. Các yếu tố về tâm lý thị trường trên thế giới là có là Mỹ, Canada, khả năng cao là một số thị trường khác, nó sẽ bắt đầu ghi nhận những cái ứng lan tỏa về mặt là tâm lý giao dịch. Thì các nhịp điều chỉnh là gần như sẽ xảy ra. Với Việt Nam đang nằm trong vùng giá cao 1.326, đang nằm trong vùng kháng cự 1.300, 1.330 điểm, và thanh khoản hiện tại khá là cao rồi. Một số các cổ phiếu ngân hàng nằm trên vùng đỉnh lịch sử, thì đâu đó sẽ có khả năng rằng chúng ta sẽ có những nhịp điều chỉnh, và nhịp điều chỉnh này sẽ kéo dài đến khi chúng ta tìm cận một số vùng như là vùng 1.310 điểm này. Yeah. Và cái Tuấn sẽ kỳ vọng trong tuần này hoặc những tuần sắp tới, câu chuyện là dòng tiền sẽ bắt đầu lan tỏa hơn, lan tỏa đến một số nhóm ngành mang tính là phục hồi, có triển vọng phục hồi tốt hơn, bất động sản, chứng khoán, thép và bán lẻ. Tới những ngành mà tôi sẽ kỳ vọng trong tuần này và những tuần sắp tới. Yeah. Và dự trù cái vùng hỗ trợ của thị trường vẫn quanh mốc 1.280 điểm. 1.310 điểm. 1.310 điểm. Dạ. Thị trường qua những thông tin mà anh Tuấn vừa chia sẻ thì cho thấy là phản ứng lạc quan của thị trường, cũng như là các thông tin hỗ trợ cho nền kinh tế, dòng tiền, từ dòng tiền nội cũng mạnh mẽ hơn, và triển vọng của việc nâng hạng thị trường trong giai đoạn sắp tới, đặc biệt là kỳ review vào tháng 3 và tháng 9, các chính sách kinh tế tích cực, rồi mùa đại hội cổ đông, và các doanh nghiệp cũng đưa ra các kế hoạch phát triển kinh tế và kế hoạch kinh doanh vào mùa đại hội cổ đông tới luôn. Và qua chương trình này thì Trúc Linh cũng như là anh Tuấn cũng là luôn luôn cập nhật và khuyến khích các nhà đầu tư nên là sáng suốt trong quyết định đầu tư của mình, tại vì thị trường cũng đã tuần thứ 7 tăng liên tiếp rồi, nên là đưa ra phương án là quản trị rủi ro một cách chặt chẽ, đồng thời là bám sát thị trường và quan sát diễn biến của thị trường qua các bản tin của Mirae Asset ạ. Cảm ơn những chia sẻ của anh Tuấn vừa rồi ạ. Cảm ơn. Và đến đây thời lượng của chương trình Max Talk Live cũng đã hết. Rất cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý nhà đầu tư. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào các số phát sóng tiếp theo vào lúc 8:30 sáng thứ Hai hàng tuần. Và đừng quên bấm đăng ký kênh và mở chuông thông báo để nhận được những thông báo mới nhất từ chúng tôi. Còn bây giờ Trúc Linh và anh Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại.